Và để chương trình bắt đầu, chúng con kính mời cha chánh xứ Phó Lô Trần Xuân Tâm lên đây để khai mạc chương trình. Mời cha. Keep in mind that we do these commemorations especially meant for young people of the parish. So unless you have a function, or until you have a function, please come sit here. It's not just for adults, or marriage for you, young children. Như tôi vừa nói đấy, cái này thì thực ra thì chúng tôi chỉ làm với cái cách là quy mô nhỏ thôi. Đúng ra chương trình cho bộ giới trẻ giáo xứ chờ làm chủ chuyện này. Chúng tôi anh em đã biết, chúng tôi nhằm để giáo dục cho các em sinh trưởng ở đây, cho các em biết tại sao các em có mặt trên đất nước Việt này. Các em biết cái biến cố 30 tháng 4, biến cố Việt Nam thì đây là cộng sản. Biến cố đó đã khiến cho cha ông và chị ông cố của các em ở các thế hệ trước qua Mỹ, có các em ở đây thì các em bị quý tự do. Chúng ta cũng biết ngày hôm nay thì các em không có biết cộng sản là gì. Cộng sản không phải là chuyện của quá khứ. Cộng sản là có từ thời kể cả trước cả các Marx. Nhưng cộng sản như các Marx mới nắm chính quyền với Lenin. Cho dù khối Xô Viết đã sụp đổ, cho dù một vài nước cộng sản còn, nhưng cái quan trọng, cái đáng sợ không phải là cái cơ chế cộng sản, nhưng bằng tư tưởng cộng sản, phong trào cộng sản, mà gọi là chủ nghĩa xã hội. Hôm nay chủ nghĩa xã hội đang lan tràn trên các phương tiện truyền thông, trên giáo dục công cộng ở Mỹ, và con em của chúng ta chịu ảnh hưởng. Vì nhớ cái biến cố dịch Covid, biến cố nổi loạn, và thấy truyền thông và giáo dục công cộng đã bị ảnh hưởng nặng của chủ nghĩa xã hội như thế nào. Và cái đó chính là kẻ thù của tôn giáo, kẻ thù của tự do, của nhân quyền. Chúng tôi làm cái này là để nhắm cho các em ôm cổ để mà tri tâm. Thôi, chúng ta đây là việc của giáo xứ, việc đào chúng ta làm cái này là trong phần giáo dục cho các em biết được. Vì chủ nghĩa xã hội thật ra với chủ nghĩa cộng sản là cái bị giáo hội lên án, các đức giáo hòa lên án, đó là kẻ thù của nhân loại, kẻ thù của đức tin. Và là cái chúng tôi đây không phải làm việc với công ty chính trị đâu, mà chúng tôi đang làm việc với đức tin. Vì lẽ đó chúng ta vì nhân tôi nói cái này chúng tôi chỉ làm trong nội bộ, nhưng mà chúng tôi cũng đồng ai giáo sư ai có bạn bè của mình tham dự sẵn sàng. Chúng tôi cũng có một số vị không phải là giáo sư, nhưng vì thiên tư ủng hộ cũng như vì quen biết với một số giáo dân mà dẫn thân trong cộng đoàn, trong cộng đồng. Chúng tôi đặc biệt cũng chào những vị đó, trong đó có Bùi Mạnh Hùng. Bây giờ chúng ta được lên chúng ta cầu nguyện. Nhân cha và con và thánh Amen. Lạy Chúa là cha của năm và yêu thương, là cha của các dân tộc, đấng tạo biên giới cho các dân tộc. Trong đó có dân tộc Việt Nam của chúng con. Hôm nay chúng con kỷ niệm biến cố đau thương tại Quốc Nam 30 tháng 4. Xin Chúa qua sự cầu bầu của Đức Trinh Maria, Đức Mẹ La Vang, của Thánh Tùng Đại Việt Nam, sớm ban cho quyền đất nước của con có tự do, có dân chủ thật sự, có nhân quyền thật sự. Xin Chúa một loại thương khích lệ củng cố, ban sức mạnh cho những chiến sĩ đấu tranh cho nhân quyền trong nước cũng như hải ngoại. Xin Chúa ban ánh sáng thiên quốc cho những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, những ai đã từng ngã xuống để bảo vệ miền Nam tự do độc lập, bảo vệ chính nghĩa, cũng như những ai đã bỏ xác lên đường vượt biển vượt biên vì được miền đất tự do. Xin Chúa ban cho ánh sáng thiên quốc. Chúng cầu xin Chúa Giêsu Kitô Chúa chúng con. Kinh Thánh Maria, để ông phước Đức Chúa Trời ở cùng bà, là có phúc lạ mà người nữ và Giêsu con lòng bà cũng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lúc tử. Amen. Đức bà phù hộ các giáo hữu, nữ vương nước Việt Nam ngự trên trời, nhân cha và con và thánh thần. Amen. Kính cảm ơn cha, nhất
mà còn giúp cho chúng con trong việc thực hiện chương trình hôm nay. Cũng như Cha, chúng con mong rằng chương trình này sẽ được thực hiện hàng năm và đem lại nhiều bổ ích trong việc giáo dục thế hệ trẻ. Kính thưa quý vị, tiếp theo đây là nghi thức chào cờ khai mạc chương trình đặc biệt mang tên Never Forget, tưởng niệm quốc nạn 30 tháng 4 hôm nay. Sau đây là phần nghi thức chào cờ Mỹ Việt. Quốc Việt Nam Cộng Hòa. Phút mặc niệm để tưởng nhớ ơn đức các bậc tiền nhân, các anh hùng liệt sĩ đã có công dựng nước và giữ nước. Phút mặc niệm tưởng nhớ các anh lính, các chiến sĩ, các sinh linh đã vì quốc vong thân nơi chiến trường hoặc trong lao tù cộng sản. Phút mặc niệm tưởng nhớ hương linh các đồng bào đã bỏ mình trên đường tìm tự do. Hương linh của đồng bào là nạn nhân của cộng sản, và tưởng nhớ những người đã hy sinh khi nối tiếp cuộc đấu tranh cho tự do, dân chủ, toàn vẹn lãnh thổ Việt Nam. Và phút mặc niệm cũng xin tưởng nhớ đến những đồng minh đã hy sinh khi sát cánh với quân dân Việt Nam Cộng Hòa trong cuộc chiến chống cộng sản xâm lược. Phút mặc niệm
bắt đầu. Phút mặc niệm chấm dứt, nghi thức chào cờ hoàn tất. Kính mời quý vị an tọa. Chúng tôi xin mời quý vị cùng lắng xem đoạn phim ngắn sau đây, tóm lược đại cương những gì mà dân tộc và đất nước Việt Nam đã trải qua dưới chế độ cộng sản, và từ đó chúng ta có thể thấy sự thâm hiểm của cộng sản vì để sinh tồn mà chúng đã biến đổi hình dạng khác nhau, quả y như chúng ta thường răn đe. Loài ác quỷ Satan, cái ác nó có thiên hình vạn trạng, mà chỉ chúng ta thiếu sáng suốt, thiếu quả cảm thì sẽ trở thành nạn nhân của chúng.
revealing 2015 interview. We actually do have an ideological frame. Myself and Alicia in particular are trained organizers. We are trained Marxists. Visit the Black Lives Matter out to create. It's a distinction with a profound difference. Their radical Marxist agenda is bent on supplanting the basic building blocks of society, the family, replacing it with the state, and destroying the economic system that has lifted more people from poverty than any other. We would like to invite Mr. Brandon Lam. He's a Navy veteran, servicing 20 years in the Navy, the U.S. Navy. Please come in. Good evening. Thank you, Father, Sir, event organizer, and everyone who present here today. You have just finished watching 30 years of history of the progressions of an ideology that had a direct impact on the society as how it had turned a great nation on its head. The best part of this presentation is the ability to swap many of the actual tragic events leading to the overtaking of freedom and democracy in replacement by totalitarian and tyranny government control of the Communist Party. It is not an easy job to explain how destructive of radical communist ideology to our young generations, especially when they are living in a nation like the United States, where freedom and human rights are almost a certain guarantee and protected. Unfortunately, the same playbook and strategies that came straight out of Cartman's Communist Manifesto are still being used effectively as indoctrination tool on our innocent, like-minded generation here in the United States and abroad. It's gradually creeping into their judgment where logic is no longer being used, but emotion to take total control of their heart and mind. Therefore, I personally believe that the best way to define communism is to think a complete opposite of freedom and human rights. I have a question to all of you here tonight. In
for you to explain communism to the young generation, let's ask yourself this question. Do you know America well enough? My friend, I'm holding on my hand here is the Bible. And this in my hand is this pocket size of U.S. Constitution. The Bible is your superior, your faith, your belief, moral, principle, and your spiritual food as you progress through all aspects of your lives. Meanwhile, this little booklet called the U.S. Constitution has been holding the power to ensure you all have the right as a U.S. citizen, including the right to access into the Bible to nurture your faith, belief in the mighty God. America was founded on conservative principles and values. And that is why U.S. Constitution was written to safeguard your freedom, our freedom, against the overtaking by the government as well as any powerful politician elite. So many lives have lost to defend the freedoms of American people through the past 245 years. These men and women all hold that oath to defend and protect U.S. Constitution, the people, and the American way of life. I know, because I was one of them. Every year, U.S. has spent $1.2 trillion, and it is 1.2 with 12 zeros behind. Just to maintain the judicial system. Those sacrificing of blood, sweat, tears, and outrageous spending are precisely to ensure this book has the power of the people and their freedom will never be taken away by the government or any totalitarian authority. Why? Because the founding father of this country understood really well when their freedom, their right was seized by King George II. They wrote this constitution so rightly that for the past 245 years, the government could not lay their hand telling the people what to do, and doesn't matter how much they have tried. I suggest you take a look at the failure overreaching by the government in the attempt to shove Obamacare and Biden's massive mandate on the American people. Well, when you watch this presentation, when I mentioned about freedom and human rights, some would argue. I saw the picture of George Floyd on the presentation, and he got killed by cops. How did human rights work out for him? Then let me ask you this. When a gentle giant, like most media portray him to be, the same person, George Floyd, who was a felon, a drug addict, a criminal, who stuck his gun on a pregnant woman's stomach, ready to kill a baby, demanding for his drug money. Either the mother and the child, the baby in the stomach or the belly, had the right to ask for human right at that time. Well, as I said, understand what communism is, you must think the opposite of freedom. Communists hate freedom, human right, and especially a constitutional republic. Because they are obstacles and will always stand in the way of taking total control of the people and their society.
You have watched enough destruction of communism through the past, from the past to present, on your homeland called Vietnam. They have been bringing exactly the same process to America for the past 40 years. And most Americans are not aware of it. It is an identical process of taking over the entire education system in order to set their radical curriculum, indoctrinating our immature generation to judge everything around them in the prism of social classes, racism, colors, inequalities, hate, and discontent for one another. With the help of the propaganda machine and dishonesty of mainstream media our young generation have been naturally embracing extreme and all immoral rationality as a norm, while willing to accept whatever the mainstream feed them. Even Supreme Court justice can't even recognize the difference between the man and the woman. How do you expect our child to think? My friend, we are in danger of losing our second country that we call home if we don't help to wake and pull our young generation out of communist trap. A painful history of Dark April on Republic of Vietnam cannot be repeated to our beloved country called America. We learn our lesson from losing a republic because we kept ourselves off guard against communism. It is everyone's duty to inform others about the danger of communism and the threat to a free world. We are all in this fight together, and it must start from educating our young to be aware of being their next victim. One said, if you are not a liberal when you are young, you don't have a heart. If you are not a conservative when old, you don't have a brain. Remember how America was founded on conservative values and principles. And let that sink in and understand why communism target the innocent for the past decade to achieve their goal and to successfully seize total control over the people. And I add another one. Be aware that new world order is the next global. Kính thưa quý vị, như cha xứ đã nhắc nhở lúc đầu là chúng ta đây là những bậc người lớn, chúng ta thường là nghĩ đến những cái con cái của chúng ta, những cái next generation, những đứa trẻ mới lớn lên. Và như qua bài phát biểu của anh La là chúng nó đều bị trong môi trường giáo dục, nhất là trong quý vị mà thấy trong cái môi trường giáo dục chúng con, giống như là tôi đây cũng có những đứa con thì học trong môi trường giáo dục thì chúng nó là có những cái đầu óc rất là ngây thơ, rất là trong trắng, được bị nhồi sọ, bị hướng dẫn đi theo một cái agenda của cộng sản như vậy mà chúng nó không biết. Do đó là chúng ta cũng xin ra tất cả quý vị, quý phụ huynh giúp cộng đồng, giúp các em nói chuyện lại với các em và dạy dỗ các em trong những cái giờ gia đình. Bởi vì như qua là cộng sản, chủ nghĩa cộng sản không chết. Chúng ta cứ nghĩ là cộng sản chết khi Liên Xô đã sụp đổ, nhưng thực sự không chết. Và bây giờ đang từ từ người ta không có dùng cái từ cộng sản, có thể là người ta dùng sự là về tiến bộ, về một cái mặt là tự do, tiến bộ để mà khuếch trương cái chủ nghĩa cộng sản, tôn sùng chủ nghĩa cá nhân. Thì đó là những cái mà khi mà con em chúng ta lớn lên đi sai đường thì cũng không biết.
thì cái nhiệm vụ này của tất cả mọi người lớn của chúng ta, không những trong cộng đồng, và nhất là trong gia đình. Và tiếp theo thì trong chương trình này chúng tôi có một phần ẩm thực. Con xin chuẩn bị, con xin mời cha lên bằng phép để chúng con xin mời thầy lên cho bằng phép để chúng con bắt ẩm thực ra, rồi chương trình sẽ tiếp diễn sau đó. Xin cảm ơn cha. Xin mời quý cộng đoàn chúng ta đứng lên. Cha và con ở bạn bè, trong tâm tình mùa phục sinh, chúng con được nhớ lại những biến cố, những đau thương của đất nước. Qua những thước phim chúng con vừa tái hiện, chúng con tìm lại được những quá khứ, những mất mát, những đau khổ. Từ những đó, chúng con quyết tâm, chúng con có chí hướng để giáo dục con em ở nước Mỹ này về thật sự của chế độ cộng sản. Trong tâm tình, chúng con có một chút quà ăn mà xin Chúa thương ơn cho những quà ăn mà chúng con sắp đã nhận khi Chúa dặn bỏ tay bàn từ muôn bàn bỏ tay. Xin Chúa thương chức là cho những quà ăn mà chúng con sắp đã nhận vì danh Đức Kitô cho chúng con, nhân Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Và kính thưa quý vị, thì chương trình vẫn tiếp tục với giọng ca của anh Thành Tài qua nhạc phẩm Lá Thư Trần Thế. Trước hết con xin kính chào cha chánh xứ Nguyễn Xuân Tâm và thầy Sáu, cũng như quý sơ, cũng như tất cả các trưởng thụ của các cộng đồng ở đến đây, cũng như cộng đoàn giáo xứ tại Việt Nam. Con rất vinh hạnh là hôm nay con được có một phần để mà vui trong chương trình văn nghệ cái ngày 30 tháng 4. Thật ra cảm ơn anh Hiếu đã bạn được chính rất là dễ thương và mời con giúp văn nghệ hôm nay. Thì thật sự con cảm ơn cha chánh xứ đã tạo cái điều kiện cho giới trẻ để hiểu biết về lịch sử mà biết bao nhiêu năm mà nhiều khi các giới trẻ không có hiểu được về tại sao mình ở cái tha hương xa xứ, mà mình không hiểu tại sao cha chúng mình đã nằm xuống mà mình không hiểu được. Không, thật sự cảm ơn cha chánh xứ và tất cả mọi người đã tạo điều kiện cho con ở ngày hôm nay. Và con xin gửi nhạc phẩm từ bằng tên Lá Thư Trần Thế. Này Chúa, con là lính trần hoàn, vì xa thành phố, xa quá nên quên. Đến đây
Ngày 30 tháng 4 năm 1975 không chỉ đánh dấu Cộng sản kết liễu nền Cộng hòa dân chủ mà còn dấu mốc mở ra những trang sử bi thương nhất của dân tộc. Sài Gòn khi đó không chỉ mang chung nạn kiếp Cộng sản mà còn hơi tất cả nơi khác. Sài Gòn phải gánh chịu các đòn hành hạ dã man nhất. Bởi Sài Gòn không chỉ là thủ đô Việt Nam Cộng Hòa mà đối với những kẻ phong bạo Cộng sản thì Sài Gòn là biểu tượng của nền dân chủ, tự do mà chúng phải cần giết sạch. Cho nên, người dân miền Nam, nhất là Sài Gòn, đã phải oằn mình với biết bao nhiêu oan khiên cay nghiệt do Cộng sản đổ ập xuống. Cuộc đấu tranh bảo vệ nền Cộng hòa, dân chủ đã bị phản bội. Sài Gòn đơn độc trước bao đòn thù. Vì thế, cách để sống phải đau lòng, rứt ruột, rời bỏ Sài Gòn, rời bỏ Việt Nam để liều mình ra đi tìm tự do. Nhạc phẩm sau đây là một trong những sáng tác
phần nào những gì vào giai đoạn ấy. Hàng trăm ngàn người bỏ nước ra đi. Trong nhạc phẩm này, chúng ta có thể thấy khá đầy đủ tâm trạng của người đi, kẻ ở. Xin kính mời quý vị cùng lắng nghe nhạc phẩm Đêm chôn dầu mường biển của nhạc sĩ Châu Đình An qua giọng hát của chị Võ Thủy Tiên. Cảm ơn em. Nhưng mà trước khi đi mình ở lại sẵn lắm vì thật sự là sao là mỗi sự trong những công
It's just the tiết mục gánh dầu vừa rồi không? That is what exactly happened when a lot of Vietnamese people left country, left Vietnam. They left behind their relatives. They left behind their country. They left behind their all the properties, and they challenged with their life to serve for freedom after 1975. If you want to know more, you ask yourself that why your parents here, why your grandparents in this country, why? Where were their country? Why they left their country? Why they run out to live from to another country? And then you have answer. Okay? Kính thưa quý vị, bóng tối khắc nghiệt của chế độ phi nhân cộng sản bao trùm khắp Việt Nam. Trong hoàn cảnh ấy, người Việt Nam cần hy vọng để an ủi và để gắng sống. Người may mắn thoát được tới bên bờ tự do như Mỹ, Úc, Canada hoặc những nước nào bên châu Âu vẫn ngày đêm canh cánh muốn tìm nhà, tìm quê vì họ có tất cả để mà tìm đường tự do, tìm đường sống, thoát khỏi chế độ cộng sản. Họ qua đây, họ tha hương, họ góp nhặt tiết kiệm từng đồng qua những công việc mà họ chưa bao giờ nghĩ họ sẽ làm. Những việc như lau công, như hốt rác, như janitor chẳng hạn. Trong số họ có rất là nhiều người vốn từng có địa vị cao trong xã hội miền Nam Việt Nam trước năm 1975. Nhưng vì thương cho những người còn cạnh lại mà họ sẵn sàng lăn lộn vào đời sống bằng tất cả những nghề nghiệp có thể kiếm tiền để gửi quà về cho những người thân còn ở lại trên chế độ đó. Và thời điểm đó đối với những người Việt Nam cả trong và ngoài nước thì từng gói thuốc, từng thỏi kem đánh răng hay là từng bịch kẹo là những cái chất chiêu bao tình thương của những người thân ở hai bên của vòng tay đó. Thì trong số ca khúc rất xúc động, có một số ca khúc rất xúc động lột tả đúng tâm trạng vào cuộc sống thời điểm ấy, chính là nhạc phẩm Một Chút Quà cho Quê Hương, một sáng tác có thể nói là đi vào lịch sử âm nhạc Việt Nam của cố ca sĩ, cố nhạc sĩ Việt Dũng, và sẽ được trình bày qua tiếng hát của chị Mai Hoa. Tiếng hát chị Mai Hoa sẽ hát lại bài nhạc phẩm Một Chút Quà cho Quê Hương đêm nay để chúng ta cùng ôn lại mà nhắc nhở nhau giá trị của tình người vào thời điểm đó. Mời chị Hoa. Cha con viết thêm dòng chữ này sau bao nhiêu năm cha con xa nhau. Cha đã ở lại vĩnh viễn ở một nơi con chưa hề đến. Cha cải tạo Lê Bá Sông. Em gửi về cho anh dăm bao thuốc lá. Anh đốt cuộc đời trên môi trên ngón tay. Gửi về cho mẹ dăm chiếc kim mai. Mẹ mai hộ con tiếng gắn quán nhỏ đây. Gửi về cho chị dăm ba sớm vải. Chị mấy áo cưới hay chỉ mấy áo tay. Gửi về cho em kẹo bánh thơm ngon. Em ăn chưa ngọt vì đời nhiều cay
yêu vòng mong manh gửi về cho mẹ dầm gối trên xa mẹ sao không có được mất đã khô cạn gửi về cho chị hộp riêng nhóm đốt cùng trong bóng lòng mùa xưa gửi về cho em chiếc nhẫn yêu thương em vẫn chưa đợi tìm đường vượt đi con gửi về cho cha vài viên thuốc ngủ cũng tậu nhà cửa tại hải ngoại để phòng hậu sự. Trong khi đó, cuộc đương đầu với Cộng sản trong nước đã xuất hiện nhiều hơn những người từng là chuyên tuyến với Cộng sản hoặc thuộc thế hệ trẻ hơn, không đi qua cuộc chiến trước 1975 và cuộc chiến đấu ấy chưa bao giờ ngưng. Ngày hôm nay, chúng tôi hân hạnh có sự hiện diện của một người đã có không ít các sinh hoạt liên quan đến công cuộc đấu tranh ấy, sẽ chia sẻ thêm về những gì mà Cộng sản vẫn tiếp tục gây hại đến dân, đến nước trong giai đoạn này, để chúng ta cùng thấy rằng Cộng sản thực chất không bao giờ thay đổi. Xin mời Facebooker Mã Tiểu Linh. Con xin cảm ơn cha, cảm ơn ban tổ chức đã cho con một cái cơ hội đứng ở đây để chia sẻ với mọi người. Con là một nạn nhân của Cộng sản và xin thưa với quý ông bà chị em, tối hôm nay thì Mã Tiểu Linh xin phép được dùng tiếng Anh để nói chuyện với các em tuổi trẻ nhỏ hơn, để các em có thể hiểu được nạn nhân của Cộng sản là thế nào và liệu chúng ta là những người đang ngồi ở đây có phải là một trong những nạn nhân của Cộng sản hiện tại hay không? Không phải là chỉ có bị bắt, bị đánh, bị giữ ở Việt Nam, bị phải bỏ đất ra đi mới là nạn nhân. Sinh ra và lớn lên tại đất nước Hoa Kỳ cũng có thể là nạn nhân. Cho nên xin phép cô chú anh chị em cho Mã Tiểu Linh được nói tiếng Anh với các em nhỏ. Thank you. My friend, thank you everyone to show up tonight to give me a chance to stand up here and share with you. I'm not saying that I'm an activist, but I'm one of the victims, the communist victim. So I went back a little bit 2016 when I was share on Facebook a little bit about my thoughts and my feelings, and that just I practice my constitution and human rights to write what I think, to write what I want to say about the communists, what I see in Vietnam, what happened to my people. And unfortunately, 2016, when I went back to do a charity work with my few of my friends, I'm one of the co-founder for the group called Love Foundation. So I went back to Vietnam to give out food and build up those wealth for the children up to the north. So unfortunately, I got detained 6 days and 5 nights and 6 days behind the bar. The reason is because I raised my voice. I speak what I want to speak. But with the communists, they want you to say and speak what they want to hear, not what they need to hear. And so you have to make your choices, either
do what they want to do so you can live in your life, or you really practice truly the Constitution that speak out from your heart. What you see is wrong. So the communists truly they want to brainwash you. They want to rewrite the history. And that's happened right now in the US, not only in Vietnam, but it's right here, in your school, around your neighborhood, your friends. They teach you disrespect your parents. They teach you hatred. They want to define, like, okay, you're Vietnamese, and this is like American, this is Indian. This country is diversity for all of us, and they shouldn't be let you know that, okay, rewrite the history. They want to take down the statue. Americans stand strong because of the history. So for that reason, I feel like when they detain me in Vietnam, every day they torture me. They bring me out, have me question me like 8 hours a day, and the same question over and over again. And they want me to say what they want to hear. So I was thinking, I only have one life to live. Either I die here, or I say what they want to hear so they can send me back home with my children. Was I worried about it? If I can't make it home? Yes, I do worry. Do I fear? Probably not. Why have to fear? I only have one life to live, and I live to the fullest. I live to be proud. I live for my children to be proud. If I have to die in Vietnam, if I have not be able to make it back here to see my mom and my family, I choose to speak up for the right things. And for that reason, family, friends, I wish that you can have a second thought, look around you for what happened today in your school. The communism is around us. If one day, if today you don't speak up, you don't think it again, you disrespectful your parents, you want to rewrite the history, you want to take down what is called really history is something that you want to frame it, not to rewrite it. So, long story cut short, the communist is here, it's around us. It's not only in Vietnam, it's not only happened to me, but if you don't see it, if you don't stand up right now, you are one of the victims as well. Thank you so much for listening. Tiếp theo sau đây là một tiết mục đặc biệt của giới trẻ giáo xứ mẹ Việt Nam. Vở kịch này đã được các em dựa vào sự kiện có thật xảy ra tại Việt Nam dưới cai trị độc tài của Cộng sản. Xin mời quý vị cùng theo dõi vở kịch về Đan Viện Thiên An. Đan Viện Thiên An tọa lạc trên một ngọn đồi nằm giữa khu rừng thông rộng hơn 107 hecta. Quanh năm thông reo vi vu, quyện với lời kinh tiếng hát của các đan sĩ chiêm niệm con cái thánh biển Đức, ngân vang lan tỏa một bầu khí tĩnh lặng, là lời ngợi khen Thiên Chúa tình yêu, đồng thời là chốn nghỉ ngơi cho những con người hàng ngày phải vật lộn với thời cuộc vì miếng cơm manh áo. Có thể nói đây là chốn linh thiêng, nơi Thiên Chúa đến gặp gỡ con người và là nơi con người gặp thấy Thiên Chúa, như ai đó đã ngâm rằng: bình an trời đổ xuống, phúc đức biển tràn lên, rừng thông thơm lời nguyện, hồ suối đẹp thánh thiêng, đưa người vào vắng lặng, gặp Chúa giữa siêu huyền. Năm 1940, hai cha dòng người Pháp đã mua mảnh đất này và thành lập dòng biển Đức tại tỉnh Thừa Thiên, Huế. Thiên An có nghĩa là bình an của trời, là tên riêng của đan viện do linh mục Nguyễn Văn Thích đặt cho. Danh xưng này còn lưu mãi với thời gian, dẫu thăng trầm thời cuộc. Thế hệ này nhường chỗ cho thế hệ kia. Qua bao năm biến chuyển, thời thế đổi thay, sóng gió bên ngoài
liên tục ập đến, nhưng tinh thần thánh biển Đức ở Thiên An vẫn trường tồn. Đan sĩ của Thiên An luôn sống đời chiêm niệm với phương châm cầu nguyện và lao động. Mọi sinh hoạt của Thiên An đều diễn ra trong nội vi, nhưng tinh thần của nó thì mở ra với xã hội và ôm trọn cả thế giới. Với những hoạt động như tiếp đón khách tĩnh tâm, khách hành hương, góp phần phát triển xã hội với những sản phẩm do chính tay các đan sĩ làm nên, xoa dịu nỗi khổ của dân chúng xung quanh với những hoạt động bác ái xã hội. Được sinh ra và lớn lên trong chiến tranh, Đan viện Thiên An biết rõ tầm quan trọng của bình an, ý thức rõ sứ vụ, dấu chỉ bình an của Thiên Chúa trong trần thế của nó. Từ năm 1975 đến nay, Thiên An luôn phải đương đầu với sự ác để bảo tồn và phát triển bầu khí bình an của nó, xét cả trên phương diện vật chất lẫn tinh thần. Nước mất, nhà tan, sự bình an của đan viện cũng không còn. Cuộc sống của các đan sĩ luôn bị quấy rối bởi chính quyền địa phương. Chúng làm đủ cách để chiếm lấy đất của Thiên An.
một người một ngày á, thì chắc mọi người đều biết rồi, đó là chính quyền lên đàn áp rất anh chị Tiên An để mà dỡ thánh giá. Còn ngày hôm sau thì chính quyền lên tiếp tục lắng Nguyện đeo em xuống cái khu vực cái này để hiện diện trên đất của mình, chứng tỏ đó là lãnh thổ của mình, đó là quyền sở hữu của mình. Lúc đầu là 3-4 anh em đi thôi mới leo chân gác để coi quan sát tình hình, nhưng mà đùng một cái là phía dưới bắt đầu xảy ra xô xát, không đứng trên quan sát được, có một cái gậy sắt rút ra thế này để đập thầy quay phim cái nhà, họ đập thẳng xuống đầu, nhưng mà có được thầy kia tay đỡ. Và tiếp sắp Nguyễn rút là có thành ba đoạn vào chỉ chú tổng hiện nay mặc Âu. Em khẳng định điều đó, tại vì có nhiều thầy mặc đồ lao động đến gần họ lắm, họ không bao giờ đụng đến. Trong lúc em đang đi xuống khỏi cầu thang thì có một người đứng sau lưng đánh vào ngay màn tay này, thì em gục xuống đây lập tức. Như ai đó lôi em đứng lên, xong tiếp tục đánh. Thì em gục lần thứ hai, em nằm xuống rồi, nắm đá túi bụi đánh em lần thứ ba, em gục xuống. Thì vô tình có hai thầy đứng kiểu kia mặc áo thường, tại vì đi làm vườn mà họ không nhận được. Thì đây em chứng minh là chứng tỏ là cái nhóm DJ trên này là rất nhiều nhóm. Họ không biết, họ không thể nhận mặt lẫn nhau được. Rồi đó không biết hai thầy em đánh gì đánh dữ. Hai thầy nó bắt đầu nói là tôi cũng là thầy đừng đánh, hai thầy đứa tội quá. Đánh đâu giãn bớt ra, không có tập trung của mình em nữa. Vừa đứng lên thì không có cái gì nó tập em được. Tập thêm ngay được nữa, khi đó em gần như là thở không được. Nhưng em cố rê thêm vài bước nữa thì đã đến đoạn đâu khu vực chỗ này thì em gần như là thở không được, nằm xuống. The Vietnam government has seized the land of the Benediction Monastery in Hue, Vietnam. After the communist regime took over South Vietnam in 1975, the regime has wanted to take over all the land of 110 acres that belongs to the Benediction Monastery. Year after year, they have constantly harassed, threatened, and attacked the monks and priests. By 1999, the communists seized more than half of the land of the monastery and sold it to tourist companies or high-ranking government retirees. The local authorities often hire thugs to intimidate and frighten the monks to make them leave the monastery. Local police occasionally break into the monastery, disturb the monk praying, and threaten to occupy it. Since 2016 to now, the communist regime have sent mobs to attack the monks, discriminate the cross, and destroy the statue of Jesus Christ at Cross Hill, burn more than 5 acres of the monastery's forest. They have insulted, humiliated, and beaten the monks. They cursed and mocked the image of Jesus Christ, put down poles and used barbed wire to seize more land that belongs to the monastery. Yêu quý Việt Nam
Nam Nguyện Thiên An. Bởi vậy đây là những cái diễn biến cái thời mà Đan Việt Thiên An bị cộng sản đập phá cái thanh giá mà một thời mà chúng ta ở bên này biết, nhưng mà bên Việt Nam thì cộng sản bưng bít thông tin rất là kỹ, đến nỗi mà con có người bà con ở Đà Nẵng á, mà hỏi về cái vụ khi đó là con ngồi với một người bạn ở đây, mẹ của người bạn là đang ở Đà Nẵng, mà nói rồi khi nói chuyện qua thì nói là Đan Việt Thiên An nó đang bị còn chính quyền cộng sản nó tới nó nói bên này không nghe gì, không biết cái làm gì có, tất nhiên là ngồi kế bên ở kế bên mà người ta phá hoại, người ta đàn áp như vậy thì không biết không biết. Trở lại go back to the communism, like chị Miss Ma that mentioned before that the communism is not dead yet. It right here in this country. I recommend that you, if you guys have time to take a look at the documentary in the YouTube called The Agenda. The documentary Agenda, Grinding the America to Ground. If you have a time, take a look at it to see how the communism is still working and expanding in this country, in our country, and not the second country over here. Và tiếp tục, tôi xin mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm bài ca từ lịch của nhạc sĩ Hoàng Vi Kha qua một nhóm tốt ca và được phụ họa bởi các em youth group. Mời quý vị thưởng thức. Đừng âm thầm trong lời mong cầu, mỗi chúng ta là cánh chim câu, đem tình yêu rơi vào lòng tôi, đừng chấp thành lòng tâm gian dối, chỉ thức làm khai sáng cuộc sinh, để về hướng chung bước ta đi, xây tương lai do chính tay mình.
trẻ con muốn tiếp tục nữa. Do đó là cha mà cho phép chúng con cứ tổ chức cho các em liên tục như vậy, chỉ có cha thôi. Và tiếp theo chúng tôi xin mời thầy Trương thay mặt cho các em giới trẻ, rồi thay mặt cho chương trình để có đôi lời. Cảm ơn cha cho watching some of these videos that was on screen today was really emotionally tough for me. Also, if you recall back in August, watching TV and scenes of Kabul airport, where you see crowds upon crowds, lining up on some 40 next to some 47s, and some people sitting on top of those airplanes waiting to be evacuated. And beyond the gates of the airport, you see moms and dads, one arm holding their babies, holding up their child, and the other hand holding whatever the possessions that they can carry with themselves. And just trying to get past the gates of the airport to find their way to evacuate from Afghanistan. A month earlier, the U.S. President referred to the humiliation of the exit of the American forces from Vietnam, and stating that under no circumstances that the evacuation of Afghanistan would be on the rooftop of the embassy. And most news outlet believed in that message and carried that message. But as I watched it, it reminded me of Saigon and South Vietnam in 1975 all over again. The same cast of characters. And the deceptive media and the senator from Delaware who opposed any aid to the evacuation of our people, the Vietnamese people. Still emotionally, as I watch these videos, it brings back a lot of memories that occurred 47 years old, when I was just 8 years old, barely 8 years ago. My family, a family of 5 kids, left Vietnam on April 28, just 2 days before the fall of Saigon. We boarded a boat, probably no bigger than the length of the stage and the depth of the stage. And it was 200 people, approximately 200 people, packed on that boat, shoulder to shoulder. And as we were boarding the boat and leaving the dock, you can hear gunshots, helicopters flying through the town. So at that point in time, the communists has entered the provincial limits of the Belt. And it was an ordeal. We spent 3 days on the ocean, and with the grace of God, we survived a sinking boat that was falling apart. With God's grace, we managed to arrive in the U.S., Fort Chaffee, Arkansas, in May, and that's where we were sponsored to Washington, D.C. in August. As growing up, I would often ask myself, what drove my parents to decide and risk their lives as well as their children's lives? 5 of them, youngest 7 years old, and oldest was only 15, my sister. What drove them to do that, to take such a risk? And was it because of economic reasons? Well, no, because my parents never placed any emphasis on the importance of material wealth. Was it fear for their life? No, because if they were, then they would remain in Vietnam. Why take the risk of crossing the open ocean? And my father is an outspoken critic of the Communist Party, and he survived several attempts on his life, but he never stopped. He never stopped
preaching against communism. So what was it? You know, I didn't understand this, and the weight and the burden of that decision until I became a parent myself. It was never about them. It was all about their children, their 5 little children. The thought of them, their children, living in a country where there's no freedom in thought, freedom to be an individual, freedom to speak, and freedom to pray and worship. That was unbearable for them. You see, for them, they rather die in freedom than live as a slave of thought, mind, body, and spirit. That was an easy answer for them. Very easy answer for them. So, those of you who are fortunate enough to have your grandparents, grandfather, your grandmother still living with them, and who's faced exodus, you see, communists, the evils of communism, isn't some abstract theme for them. They lived, particularly my parents, they lived 10 years in communist rule, where they fled to southern Vietnam. They know what it was like. You know, what they brought to us, Vietnam, you should, parents and grandparents, hug them and thank them. Because what the gift that they gave you is the gift of freedom. For you to sing out loud, for you to draw images, for you to read the books that you enjoy, listen to the basic music that, or the singers that you like to follow to play sports, those little things we take for granted. Thank you. Yes, it's the gift of freedom. It's the gift of freedom that you have if you can keep it. Don't think for a second, as many of the presenters said, don't think for a second that communism can't come to these shores. Because it's already here. It's already here. You know, for a tyrant government to come to power, okay, it is dependent on an equally guilty media. And then spelling out this narrative, parroting this narrative. Think about this, okay? It's just a simple thing. Think about this. 10 years ago, if you ask a child, how many genders are there? Immediately, the response would be 2. Ask that same question today. How many of you would be hesitant to answer that question, in particular in a public classroom? Okay, maybe 1 or 2. If you find yourself being hesitant to ask that question, and as a woman, male or female, ask yourself something as truthful as that, with your own eyes that you can see for yourself, and yet you're hesitant to answer the question. Then how is it, how can you even begin to answer the most complex questions in your life? Are your values, are your beliefs, your beliefs? Are they just echoes of fake news and social media that you engrave yourself with? And most people react and say, I'm too smart for that. That can't happen to me. Okay? Are you? I'm going to ask you a quick volunteer. Come up here. I'm going to tell Alex something, and I'm going to get him to respond exactly what I want him to respond. Okay. Just relax. Okay? So I'm going to ask you a couple of simple questions before I get to the top. Okay? All right. What's the color of snow? What's the color of shirt?
What's the color of your teeth? Okay, these simple questions, right? All right. What how's drink? Water. Oh, he's actually good. Okay. Real quick question, you have to respond real quick. What did God tell Moses to put into the ark? Animals. You see, that's how propaganda works. They ease you, relax you, okay? And they get you to respond without thinking. Good job, okay? But it was Noah that God asked to put the animals. See, that's how propaganda works. It starts with the little steps. You questioning, there are two genders, or three genders, or multiple genders. Okay? And even when you see with your own eyes, you start to question yourself. And a baby in the stomach, with the technology these days, they tell you, don't believe what you see. Okay? It's not really a baby. It's not a baby until God tell you it's a baby. Okay? Don't trust what you see. Don't trust what you hear. Okay? It defies all logic. Right? That's how it works. So I'll end it with this. Okay? Stay awake. Be awake. The gift that your grandparents gave you is powerful, but only if you can keep it. Only if you can keep it. Because if you're not awake, you find yourself without freedom before you know it. And it's not just you, it is your children. One of my favorite presidents, quote that I'd like you to consider, all of you young ones, those who are in high school and university. President Ronald Reagan says this: freedom is one generation away from extinction. We don't pass on freedom to our children through bloodstream. We hand it to them, protect it, and safeguard it, so that they can hand it over to their children. Thank you. Kính thưa cha, một lần nữa, chúng con kính lời cảm ơn cha, thầy Sáu đã đồng ý cho chúng con thể hiện được thực hiện chương trình hôm nay. Chúng con vâng lời và hiểu rõ đây không phải là một chương trình mang tính văn nghệ giải trí, mà là một chương trình đặc biệt quan trọng, mang tính giáo dục về cả lịch sử, cả ý thức sống và đạo lý sống. Và điều đó, chúng con xin được kính cảm ơn cha, thầy và cảm ơn các anh chị em, các cháu, các thế hệ trẻ đã tham gia vào chương trình này. Kính thưa quý vị, đặc biệt là quý phụ huynh và các em, các cháu, trong khả năng hạn hẹp, chúng tôi vừa gửi đến tất cả một số điều về sự thật của lịch sử cuộc chiến tranh Việt Nam, sự thật của Cộng sản và những oan khiên mà người Việt Nam đã còn phải cam chịu với sự cai trị của độc tài Cộng sản. Chúng tôi tha thiết mong những điều này sẽ góp phần cho chúng ta ôn lại bài học xương máu đau thương cho các em, các cháu hiểu biết trong cuộc sống. Có những điều mà giá trị rất cao hơn vật chất, nhưng là bị tước đoạt của chế độ Cộng sản, hoặc những kẻ nấp dưới danh gọi là đầy cám dỗ tài vụ. Để rồi từ đó, chúng ta cùng nhau có ý thức, giúp nhau có những hành động đúng để bảo vệ, gìn giữ và đấu tranh cho các giá trị này. Chương trình tưởng niệm quốc nạn 30 tháng 4 lần thứ 47 xin được kết thúc với nhạc phẩm Vì Nam, Việt Nam. Xin kính mời quý vị cùng hát chung với ca đoàn và với chúng tôi ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
chúng ta có thể vừa ăn snack vừa uống nước vừa coi. Nó đừng nên tin cha và con. Cha Đức Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh